Đây con cái phần kết nối anh. Thôi không nói chuyện nữa, tôi chỉ biết kiểm tra thôi, bởi vì là kế hoạch này của chúng ta có từ đầu học kỳ đúng không? Bây giờ cuối học kỳ còn có 1 tháng nữa là hết học kỳ này rồi. Rồi, tôi biết là cô nghe nói là cô học giỏi lắm à? Chưa có con nào đấy, về nhà các bạn. Bên này có em thử kết nối, em check thử. Cái từ của em nó phải có cái gì kê. Cái rồi nhưng mà này nó của em. Chúng ta sẽ có vào cuối tháng 6 là môn công kết nối khác viết, nhưng mà môn lập trình Windows chúng ta sẽ nộp vào cuối tháng 6 để những bạn nào mà không đảm bảo thì đến sau khi nghỉ hè lên chúng ta sẽ trả lại, để những cái bạn nào và những cái bạn trả sau hè thì đừng hy vọng điểm cao, vừa vừa thôi nha. 1 là lại, 2 là điểm vừa vừa. Cho nên những bạn nào mà xác định thì mình muốn điểm cao thì phải cố gắng ngay từ bây giờ. Chỉ có trước trong tháng 6 thì mới có thể có điểm cao nha. Cô sẽ có cái mức tính từng mức một. Cái mức đầu tiên đó là các cái bạn mà làm tốt ở lần thứ nhất thì có khả năng giảm đến 10 điểm. Làm tốt ở lần thứ hai có khả năng đến 8 điểm. Còn cái đoạn cuối cùng thì thôi, cùng lắm là điểm D, đúng không? Cùng lắm là điểm D. Cô phân biệt đối xử lắm. Đây là cái bảng dữ liệu của bạn là gì nhỉ? Đây là cái bảng cơ sở dữ liệu của bạn đã thiết kế rồi, và hiện nay là bạn đã có cái form, đây có một form này. Bên này có. Đây á. Check thôi rồi gì? Chưa có một cái form gì. Thế thì bây giờ cô sẽ làm một cái ví dụ của chúng ta. Thôi thì làm một cái mà nó độc lập, tức là cái bảng sách. Cô
kế một cái bảng sách để chúng ta nhập dữ liệu vào đây, thêm dữ liệu xóa. Thế thì bây giờ cô sẽ thiết kế một cái form. Thôi bây giờ hay là bây giờ như này, cô sẽ thiết kế luôn một cái sản phẩm dưới dạng mô hình vào lớp luôn để các em biết từng bước một làm như thế nào nha. Xem và và sau đó là bây giờ bạn có cơ sở dữ liệu cô biết rồi, và bây giờ cô sẽ sử dụng cái cơ sở dữ liệu của bạn để cô thiết kế. Thế thì cơ sở dữ liệu em đặt ở ổ nào nhỉ? Không, của đây hả? Bây giờ cô đóng cái project này lại, cô mở project mới. Thế bây giờ thì khi chúng ta thực hiện các cái công việc thì chúng ta thấy rằng là ứng với mỗi một cái dự án thì chúng ta có nhiều cái công việc cần phải làm. Thiết kế form, rất nhiều form cần phải làm. Chúng ta cần phải có các cái lớp cụ thể để quản lý các đối tượng, có rất nhiều lớp. Chúng ta cần phải xử lý rất nhiều lớp, chúng ta xử lý các thao tác với nhau. Thế thì bây giờ chúng ta mới chia các công việc đó vào thành các cái folder để chúng ta dễ dàng quản lý. Thế thì cái việc chúng ta chia như vậy nó chính là một cái dạng của cái mô hình 3 lớp. Một cái lớp ở đây cô quy định một cái layer dùng để chứa các cái form, một cái layer dùng để chứa các cái đối tượng, các cái thực thể, và một cái layer là cái tầng xử lý để thực hiện việc giao tiếp giữa các cái tầng đối tượng và cái tầng ứng dụng. Đấy là cái mô hình khi bây giờ cô thiết kế. Ngoài ra các em có thể lên trên mạng chúng ta xem các video hướng dẫn về các cái mô hình MVC khác, và chúng ta có thể áp dụng bất kỳ một mô hình nào. Thế thì theo như cô nói ngay từ ban đầu, sau này khi về cái sản phẩm của chúng ta trả bài thì cô sẽ cũng dựa vào các cái tiêu chí đó để cô đánh giá. Nếu mà các em cứ làm như cô dạy từ đầu đến giờ ấy, mà không có cái sự tổ chức gì, tối đa các em được đến 7-8 điểm, tức là đừng có hy vọng có điểm A, đúng không? Thế còn nếu mà các em tổ chức dưới dạng mô hình 3 layer hoặc là 5 layer hoặc là nhiều layer khác nhau ấy, thì lúc đấy chúng ta sẽ có cái cơ hội được đến điểm 10. Cơ hội là có đến 10, đừng ai đến điểm 11, đúng không? Để đến điểm 10 thôi. Thế thì hôm nay là cô sẽ hướng dẫn các em bắt đầu với một cái công việc như thế, và các em hãy tạm quên đi những cái gì mà cô đã hướng dẫn trước đây. Hướng dẫn trước đây để chúng ta biết là để làm công việc ấy chúng ta làm như thế nào. Ví dụ thêm dữ liệu vào thì bước thứ nhất là tạo cơ sở dữ liệu, bước thứ hai là tạo kết nối, bước thứ ba là chúng ta thực hiện, đúng không? Rồi sửa dữ liệu thì cũng như thế. Thế thì bây giờ cô mới có gom những cái thành phần ấy lại thành một cái bài theo nó có mô hình hẳn hoi để chúng ta có thể theo. Cô đang cài này. Bây giờ cô sẽ đặt ở đâu nhỉ em? Cô đặt ở đâu? Thì đương nhiên là đặt ở máy rồi, cô sang mang sang bên cô được đâu, cô cứ đặt ở ngoài đấy nhé. Cô đặt tên là hướng dẫn, bài hướng dẫn. Đó. Thế thì công việc đầu tiên trước khi các em làm cái gì đó thì chúng ta hãy chia nó thành các, ở đây là cô chia folder cho nó dễ, còn ngoài ra các em có thể có nhiều cách làm khác. Folder thứ nhất là A, B, B. Đây tức là application, tầng ứng dụng. Cái folder thứ hai đó là cái DTO, Data Object, tức là tất cả các đối tượng chúng ta xử lý đây thông qua các object. Và cái folder thứ ba đó là tầng business, là tầng xử lý, cô đặt tên là bớt. Tầng business. Thế thì bây giờ chúng ta mới thực hiện đầu tiên kết nối để chúng ta xem chúng ta kết nối với cái cơ sở dữ liệu nào. Đấy thì chúng ta bắt đầu vào data, chọn add new data source, sau đó chọn next, sau đó chọn data sheet, sau đó chúng ta chọn cái của em nó là cái gì nhỉ? Cái server name. Có không?
À, em cái bài em mới cài đặt pin nên là chưa có chưa đầy được rồi, thế thì không chọn cái này nữa mà chúng ta chọn cái gì đây thì vâng ạ. nào đặt ở ổ đề em Bài tập FPL của trên chương trình. à đây cái lúc nãy là gì, cái nào nhiều là gì, sách là cái nào, sách MDF đây gì rồi open kiểm tra kết nối rồi là ok. Nó bảo cái động tác cái thông báo này là chúng ta có copy cái dữ liệu vào trong cái project của mình hay không, chúng ta chọn yes để chúng ta dễ theo dõi. Đấy, thế là chúng ta đặt cái đường dẫn đến đó để chúng ta nhìn xem là trong cái data source của chúng ta sẽ có cái gì thì chúng ta sẽ quan sát được, thì chúng không được đặt ở đây rồi. Bây giờ chúng ta mở data source ra. Ôi chết là cô thấy tại cô nhấn nút chưa đợi xong đã hay. Bây giờ tôi giới thiệu từng cái lớp một. Lớp thứ nhất là lớp DDO, là lớp chứa các cái đối tượng mà chúng ta sẽ xử lý trong chương trình. Mỗi một đối tượng bao gồm danh sách các thuộc tính của đối tượng đó, và thông thường thì chúng ta sẽ lấy tên các trường trong các bảng dữ liệu làm các cái thuộc tính. Tiếp theo là chúng ta xây dựng các cái thuộc tính truy cập, tức là các cái get set cho nó. Có view có gì có không? Chỉ có table thôi ạ. Rồi, nó xem là có cái gì. Có rồi. Để các em có thể áp dụng được những cái store procedure ở trong này nha. Thôi chỉ table thôi. Còn nếu mà các em muốn chọn cả các view, các cái store procedure thì em chọn hết. Như vậy là đây là chúng ta đã nhìn thấy các cái ứng với mỗi một cái bảng dữ liệu ở đây chúng ta đã có các cái trường, thậm chí các em có thể nhìn thấy các cái dữ liệu của nó bằng cách chúng ta nhấn chuột phải rồi chọn preview thì chúng ta sẽ có các cái dữ liệu. Thế bây giờ bắt đầu tiên điểm này ai cũng phải được, đấy là xây dựng lớp DTO. Bây giờ chúng ta thử xem trong là data source làm cho cái bảng làm gì sách nhé, mã sách, tên sách, đây chúng ta làm bảng sách, Thế thì ứng với một cái bảng dữ liệu là sách thì ở trong lớp DTO chúng ta tạo ra một cái class và chúng ta nên đặt cái tên là gì ạ, cũng là sách luôn. Ở đây cô sử dụng cái DTO để tí nữa chúng ta sẽ có nhiều cái lớp cùng tên là sách nhưng mà ở các gói khác nhau, để khi chúng ta sử dụng thì chúng ta không phải gọi kèm trong không gian tên. Khi tên đã khác nhau thì không phải gọi kèm không gian tên, đúng không? Thế thì ở trong cái lớp này thì chúng ta thử xem là chúng ta có bao nhiêu thuộc tính: mã sách, tên sách, mã nhà xuất bản, mã tác giả, năm xuất bản, kiểu date time, số lượng kiểu integer, đơn giá thuộc kiểu float, đúng không? Nên chúng ta cứ khai báo như vậy. Các cái thuộc tính này chúng ta nên khai báo private. Mã sách, tên sách, mã tên, mã nhà xuất bản, mã nhà xuất bản, gì nữa, mã nhà xuất bản, mã tác giả, hết chưa? Hết kiểu sâu rồi.
X than 5 xuất bản INT số lượng, hình như có số lượng đúng không? Số lượng đơn giản, số lượng R2X. Hình như chưa biết em để ở trong cơ sở dữ liệu em để số lượng à? Em không biết là bài này là Muốn biết cấu trúc thì lại vào đây. Sao hỏi cho em? Thế có dấu chấm này cô ghi là số chục mà. Đơn giản là xong. Sau đó là chúng ta tạo các cái nét set cho các cái tạo nét set. Cái này nó không như Java, các bạn chặn cái là nó xong. Rồi, 5 xuất bản. Số lượng quay lại cả cái số sai của tôi nữa. Đấy. Như vậy là với mỗi một bảng số liệu chúng ta có thể làm được như thế. Đấy là xong. Cái tầng thứ hai là chúng ta cần thiết kế giao diện. Windows Form. Bây giờ chúng ta đặt tên là sách app.ts. Đây là cái tầng application để chúng ta thực hiện đối với form. Thế thì với form thì như vậy là chúng ta có một cái thì cứ ra sản si vân vân chúng ta đặt vào đây và chúng ta đặt tên vào lại. Cái này là nó chọn là sách data review. Không thể cứ dùng tên của nó nhé. Cái thành phần thứ hai đó là chúng ta chọn các cái điều khiển. Tí nữa chúng ta thêm sửa xóa vào đây, chúng ta thử xem cái tên của nó như thế nào. Và về sau em sửa chỗ này nhé, không sửa đâu. Mã sách textbook, chắc là cái này là tên sách textbook vân vân, các thứ này là textbook hết, đúng không? Trên cái trường này thì chúng ta để dễ dàng cập nhật cơ sở dữ liệu thì chúng ta thay đổi ở đây là cái custom format, cái format của nhỉ? Format đây, chúng ta chọn xong. Chúng ta thực hiện xong. Bây giờ chúng ta làm một số cái button thêm sửa xóa. Thêm sửa xóa làm gì đó tiếp theo.
trong form này thì chúng ta sẽ thực hiện cái công việc như sau: nhân vật hút thêm thì thêm dữ liệu, vân vân. Chúng ta sẽ thực hiện như vậy. Thế thì đấy là cô tạm thời tạo ra xong một cái giao diện. Bây giờ đến cái tầng thứ ba là tầng bớt. Tầng bớt thì cô sẽ xây dựng một số lớp. Cái lớp thứ nhất để kết nối với cơ sở dữ liệu, chúng ta đặt tên là kết nối .ts. Trước hết là chúng ta lưu sinh các cái gói system.data. Đấy là chúng ta import cái gói này. Cô khai báo một cái đối tượng của lớp SQL context. Sau đó cô xây dựng cái toán tử tạo lập. Kết nối trong cái lớp kết nối này, chí ít chúng ta phải có 3 công việc. Công việc thứ nhất là chúng ta khởi tạo cái đối tượng thuộc lớp connection và new SQL connection. Tiếp theo là chúng ta xác định cái chuỗi kết nối chấm connection string bằng chúng ta lấy ở cái file app.config ra, copy, ta đặt vào đây. Nhưng ở chỗ này thì chúng ta sẽ có đây, cái chỗ này thì chúng ta nên thay đổi một chút, tức là chúng ta để chúng ta đi đâu chúng ta cũng là gì thì chúng ta sẽ đặt cái để chúng ta đây full path copy. Đó, chúng ta thay vào đây. Thì cái việc chúng ta kết nối cơ sở dữ liệu chúng ta thêm nó mới hoàn chỉnh. Còn nếu không chúng ta lấy ra nó thuận lợi. Sau đó là tiếp theo là chúng ta mở kết nối và hai công việc tiếp theo public data table, tạo bảng từ một cái câu lệnh SQL. Tức là sau này khi chúng ta gọi cái hàm này thì chúng ta chỉ truyền vào đây câu lệnh SQL, và câu lệnh này chỉ được phép là câu lệnh select. Vì cái việc chúng ta select một cái bảng nó sẽ select một cái dữ liệu, khi nó đổ vào nó sẽ đổ vào một cái data sheet. Chúng ta khai báo một đối tượng của lớp data table dt bằng new data table. Sau đó chúng ta khai báo một cái đối tượng của lớp data sheet. Anh này thì không bắt buộc lắm nhưng mà nên là ds và new data sheet. Đối tượng thứ ba là chúng ta khai báo đối tượng SQL data adapter da bằng new SQL data adapter. Chúng ta truyền vào cái sâu kết nối SQL, cái sâu lệnh, và truyền vào cái đối tượng kết nối. Sau đó chúng ta đổ dữ liệu vào trong cái da chấm new, đổ dữ liệu vào data sheet ds. Và bây giờ chúng ta lấy dữ liệu đưa vào cái data table dt bằng ds chấm table câu. Sau đó là chúng ta enter
Đấy là hoàn tất là lấy dữ liệu được trích chọn từ câu lệnh SQL, chúng ta đưa lên một cái data table. Đây là toàn bộ của quá trình như vậy. Và tiếp theo đó là chúng ta thực hiện câu lệnh SQL, thực hiện lệnh tham số truyền vào là câu lệnh SQL. Thế thì ở đây các em chú ý là nếu như ở đây cô sẽ giới thiệu hai cái kỹ thuật làm. Một đó là chúng ta sử dụng command text, hai là chúng ta sử dụng command line SQL command cmd bằng con chấm gửi command. Cách này được, hoặc có một cách nữa hôm trước cô đã giới thiệu rồi, bằng view SQL command chúng ta truyền vào tham số cmd chấm command text bằng SQL. Sau đó chúng ta cmd chấm execute query, sau đó là đóng lại export. Đấy. Thế còn trong quá trình khi các em thực hiện thì các em kiểm tra xem kết nối đã được mở chưa, sau đó các em có thể đóng kết nối vân vân những cái thao tác khác thì chúng ta có thể bổ sung vào đây. Cô tạm thời xây dựng một cái lớp kết nối, nó chỉ có từ này đến phần. Công việc tiếp theo bây giờ ở trong lớp là ứng với mỗi một bảng cơ sở dữ liệu, cô sẽ tạo ra một cái lớp thực hiện các thao tác xử lý với nó. Đây chúng ta đặt tên là gì nhỉ? Sách hả? Sách. Vâng. Và bây giờ cô muốn bản chất ở đây trong lớp này là cô sẽ thực hiện một số thao tác ở trên cái bảng dữ liệu. Ví dụ như cô muốn thêm này, sửa này, xóa này, tìm kiếm này, vân vân trên một cái bảng dữ liệu. Thì đây là một cách làm. Như vậy cái đối tượng quan tâm của chúng ta đây là các đối tượng thuộc lớp DTO. Thế thì bây giờ chúng ta sẽ thực hiện như sau. Như vậy muốn sử dụng các đối tượng thuộc lớp DTO thì chúng ta sẽ phải khai báo cái DTO ở đây. Và bây giờ chúng ta sẽ có thứ nhất là khai báo một đối tượng thuộc lớp kết nối, và enter bằng view kết nối. Tiếp theo bây giờ chúng ta đi xây dựng các lớp public void thêm cái gì, thêm một đối tượng thuộc lớp sinh viên trên danh sách các điểm sách DTO. Nhiệm vụ là thêm một cái đối tượng này vào trong cái cơ sở dữ liệu chúng ta đã có. Thế thì chúng ta sẽ thực hiện như sau. String câu lệnh là gì ạ? Insert into, đúng không? Insert into. Tên bảng là gì? Đúng không? Sách không? Phải tên bảng là sách không? Bây giờ muốn viết lại quay trở lại xem đây đúng không? Tên nó là sách hả? Viết hoa cái thường này hiểu gì không? Không. Trong SQL không ảnh hưởng gì. Thế thì có bao nhiêu giá trị thì chúng ta chuyển vào đây. Giá trị thứ nhất đó là mã sách. Mã sách chúng ta lấy từ cái đối tượng sách này, chúng ta truyền vào
Đấy, cái này họ cô hướng dẫn em gõ rồi đúng không? Một số em cô bảo rồi đấy, không làm cách này thì về sau sách chấm mã, đấy là mã sách. Các số thứ hai là, còn ngoài ra là em có thể sử dụng cái gì nhỉ? Bây giờ phải tương thích đấy, không có tương thích là chết. Ta thuộc tên sách đúng không? Sách chấm tên. Tiếp theo số lượng đúng không? À chưa đến cái gì đấy. Mã nhà xuất bản, mã tác giả, mã nhà xuất bản, trường tiếp theo. Còn nếu em muốn viết ngắn thì chúng ta sử dụng truyền tham số đúng không? Chấm mã tác giả. Tiếp theo là gì nhỉ? Sách chấm số lượng đúng không? À năm xuất bản. Sách chấm số lượng. Còn gì nữa nhỉ? Hết chưa nhỉ? Thừa đơn giá. À đơn giá. Bác có cái nhìn thấy đơn giá không nhỉ? Các bên kia không cần đơn giá. Biết rồi đây. Chắc chắn sẽ có rồi. À đây rồi. Đơn giá. Rồi. Thế là xong. Sau khi chúng ta thực hiện cái này rồi thì cái đối tượng thuộc lớp kết nối chấm thực hiện SQL. Thế là thực hiện xong. Đấy, thêm đấy, sửa xóa tương tự như vậy. Đó, đi rồi sửa. Bây giờ nó chỉ khác nhau câu này. String SQL bằng. Câu lệnh này là gì? Update đúng không? Như vậy là sinh viên sách lên 0. Như vậy là cái đối tượng thuộc lớp này chỉ cần cái chúng ta sửa cái bản ghi trong cơ sở dữ liệu mà có cái mã sách bằng tiếng Anh này. Được chưa? Không nghe à? Update. Tên bản là gì? Sách. Tổng hợp dữ liệu sách. Trường thứ nhất là mã sách có thay đổi không? Không thay đổi. Mà chúng ta thay đổi là gì nhỉ? Tên sách bằng. Tên sách bằng gì? Sách chấm tên. Đấy là trường thứ nhất. Trường thứ hai. Trường thứ hai là gì nhỉ? Mã nhà xuất bản. Mã nhà xuất bản bằng sách chấm mã nhà xuất bản. Trường thứ ba. Mã tác giả. Mã tác giả bằng sách chấm
Trường thứ tư. Trường thứ tư là gì? Trường thứ tư là trường nào nhỉ? Năng suất bản. Bằng. Năng suất bản. Trường tiếp theo. Số lượng. Bằng. Số lượng. Trường tiếp theo là gì? Đơn giản đúng không? Đơn giản bằng sách chấm đơn giản. Còn điều kiện đây là gì? Quen mã sách. Mã sách bằng sách chấm mã. Đây là áp lên xong. Được chưa? Rồi, tiếp theo đến cái hàm xóa. Xóa thì chúng ta cứ xóa cái ngôn ngữ viết cho nó giống nhau. Xóa cái cuốn sách này ở trong, thực ra trong cái sách này chúng ta chỉ quan tâm đến lỗi xóa cái mã của nó thôi. SQL bằng delete from sách quen mã sách bằng sách chấm mã. Mỗi thế này thôi thì hết. Sau đó là thực hiện câu lệnh KN chấm thực hiện lệnh SQL thực hiện nào. Thực hiện ở bên cái hàm kết nối mà, lớp kết nối mà. Đây này, thực hiện lệnh này này, đúng không? SQL command này, command text này, execute query, list này, được chưa? Rồi, thế thì mình thích tìm kiếm cái gì đúng không? Ví dụ như là tìm kiếm thì bao giờ các em trả về cái data table. Ví dụ như các em muốn tìm kiếm theo mấy tiêu chí, 2 tiêu chí, ví dụ là nhà xuất bản và tác giả chẳng hạn, thì lúc đấy chúng ta truyền vào 2 cái thông tin, đúng không? Cô viết ví dụ một cái hàm tìm kiếm, như vậy là kết quả để tìm kiếm để trả về một cái gì? Trả về một cái data table, đúng không? Bây giờ cô sẽ xây dựng như sau. Thế thì phải thêm, cứ sử dụng data table thì phải using cái system chấm data. Đấy, bây giờ cô đặt hàm tên là gì? Public data in. Thì chúng ta sẽ truyền vào các cái tiêu chí để tìm string nhà xuất bản, string cái gì nữa, tác giả, tìm theo 2 tiêu chí này. Vậy để tìm thì chúng ta thực hiện bằng câu giải được gì? String tìm là input bằng gì? Select. Select cái gì? Một sao đi. Draw sách quen mã nhà xuất bản, nhà xuất bản bằng cái gì đấy?
bằng cái nhà xuất bản gì nữa em đúng không? Mã tác giả và tác giả hay người ta xong thì hiểu tìm. Bây giờ chúng ta ghi tên KN dạng bài đây, chúng ta truyền vào câu này FVM, thế là chúng ta xong. Như vậy chúng ta muốn tìm bao nhiêu tiêu chí thì cứ mỗi tiêu chí chúng ta xây dựng một hàng, tí nữa chúng ta chỉ việc gọi cái hàng này ra thôi, được chưa? Cho nên thông thường bởi chỗ này có chả hiểu gì cái lớp kết nối gì cả. Đây, trong cái lớp kết nối này cô xây dựng hai phương thức. Một cái phương thức trả về một cái data table là kết quả của câu lệnh select. Còn anh này là gì? Thực hiện các câu lệnh insert, update, delete thì sử dụng anh này nó có trả về kết quả, còn anh này có trả về kết quả không? Không nhá. Được chưa? Cái gì select thì lấy ở đây, cái gì bởi vì select bao giờ trả về data table, cho nên em lấy ở đây nhá. Thế là bây giờ cô xong cái tầng thứ hai là tầng bớt. Bây giờ đến cái app.config. Thì ở đây cô chưa có cái kết quả cái sự gì cả. Bây giờ cô nhấn nút thêm để làm sao cái thêm vào đây được. Sau đó ý là cô nhấn vào nút sửa thì nó sửa trong này, sửa trong cơ sở dữ liệu đúng không? Rồi đã lên. Thế thì ở trong cái lớp bớt này thì cô thêm một cái hàm nữa là hàm hiển thị lên đây nhé, tên data view nhé. Public void hiện lên đâu thì nữa chúng ta sẽ tính hiện lên data view. Thế thì muốn có data view thì phải có data view nó ở trong Windows Form đúng không? System Windows form. Như vậy và bây giờ chúng ta đưa lên đây một cái data đây. Cô đặt ở là bạn. Nhiệm vụ của cô là hiện lên đây, hiện dữ liệu lên cái bảng này, đúng không? Thế thì cô sẽ sử dụng câu lệnh là select some raw fact. Tức là lấy dữ liệu từ đây vào đây, sau đó là cô thực hiện câu lệnh là bảng chấm data xuống bảng KN chấm tạo bảng FVM. Thế là tôi lấy dữ liệu từ đây đặt lên đây. Xong công việc. Thế bây giờ công việc thứ nhất là bây giờ thứ nhất là thủ tục con tốt. Cái này là bởi vì nếu meeting cho nên là nó tự động ở đây, cô quên cái chỗ này đi. Vậy bây giờ chúng ta sẽ muốn sử dụng được các đối tượng ở trên kia thì lúc đấy chúng ta phải khai báo các không gian tên tại bài hướng dẫn chấm DTO bài hướng dẫn chấm bớt. Là chúng ta hoàn toàn có thể khai báo được. Thế thì cái thủ tục con lớp thì chúng ta khai báo một đối tượng thuộc lớp sách. Và view.
cái này đã, xong bây giờ chúng ta sẽ có sách chấm. Nào muốn hiển thị lên chúng ta gọi là hiện. Chúng ta truyền vào cái data grid như nào? Thằng này chúng ta có tên là gì nhỉ? Vậy là nó hiện lên. Nào chúng ta chạy thử vào trên. Thấy chưa? Lên luôn rồi, đúng không? Đây là dữ liệu của bạn ấy, cô không biết nó có cái gì. Tí nữa là cô nhấn nút thêm thì nó vào đây, nhấn nút sửa đây, nút xóa vào đây. Bây giờ công việc tiếp theo là app, đấy là download. Bây giờ công việc tiếp theo là trước khi làm thì cô làm sạch dữ liệu ở trên các cái textbook đã. Ở đây đi. Rồi, cô đặt tên là làm sạch. Tên là mã sách. Đây, mã sách textbook.text và cách thứ nhất mã nhà xuất bản chấm hai công việc nó giống nhau, tức là làm sạch, đúng không? Thì đấy thì có cũng thể hiện nhiều cái mã tác giả chấm đấy. Ai muốn làm kiểu gì thì làm, chả qua là làm sang đấy đi để chuẩn bị cho cái thành phần mới. Mã này xong là tên sách textbook chấm text và số lượng. Ngày tháng, cái chỗ là cái gì nhỉ? Date time maker là cái gì đấy, không nhớ tên. Cái thằng này nó tên là gì? Số lượng đơn giá. Chấm value. Một lấy ngày hiện tại đúng không? Date time chấm now, tức là nó hiển thị ra cái ngày hiện tại ở cái ô đó. Mấy trường tất cả 6, 7 cái mà còn số lượng đơn giá. Thôi đại loại vậy nhé. Thế là chúng ta làm sạch. Tiếp theo là bây giờ chúng ta thêm sửa xóa. Bây giờ chúng ta thêm. Nào, nút thêm. Khi chúng ta chọn nút thêm thì chúng ta sẽ có hai công việc: tạo một đối tượng. Thì tại cái chỗ mà lúc đây chúng ta, vì cô gấp từ cái data sheet cô đổ sang, bao giờ nó sinh ra cái meeting này. Tạo đối tượng là sách DTO. Sau đó là chúng ta tạo một đối tượng sách lớp lớp
bên trong hai báo sách video ss bằng new sách video. Sau đó chúng ta mới gắn chấm mã sách bằng mã sách chấm text vân vân. Mã nhà xuất bản bằng mã nhà xuất bản chấm text tên sách và tên sách đó đối tượng thuộc lớp video anh em không và mã sách và gì nữa nhỉ? Đến bây giờ đến tên sách rồi 1, 2, 3, 4, 5 xuất bản ss chấm 5 xuất bản và chấm tu screen chán nghe nhạc quá nhỉ? Vào là và đi ngồi người mất rồi ss chấm số lượng đúng không? Số lượng và INT 32 chấm của gì mà kia ta là gì? Số lượng Facebook chấm đây ss chấm đơn giá bằng Apple. Lúc này chúng ta đặt là Apple đúng không? Chấm bằng của đơn giá gì? Đây rồi. Không phải. Đây giá. Đây giá. Các chị có. Công nhân là xe. Nó là đơn giá. Cụ thể hẳn nó là đơn giá. Đơn giá đây. Chấm đây. Đấy. Đó là tạo sao đối tượng xác định dữ liệu, sau đó là chúng ta có cái đối tượng thuộc về lớp sách. Đây là lớp bớt ấy, chấm thêm em. Sau khi xong chúng ta gọi là sách. Xong, được chưa? Bây giờ thử làm sạch sau đó chúng ta làm gì nữa nhỉ? Gọi hàng hiện đúng không? Hiện tại copy. Phải thử xem đã vào chưa đã. Sắp chết rồi. Library. Em ơi, em ở trong cái kia làm chi cơ à? Cái bài này không phải là em làm. Ôi, Ngay mà đầu giờ.
đao trên mạng này à? Lấy của em đây là các bạn nào? Tức là bây giờ thế này, ở đây nếu mà trong này em đã tạo nó cái trigger để cập nhật rồi ý, thì nó sẽ bị cái loại này. Nếu bỏ những cái trigger hoặc bỏ thì là bởi vì đây này nó bảo đây transition engine trigger đây này, giờ bắt engine cái gì đấy này, mã nhà không phải không tồn tại. Hình như là cái chỗ này nó phải liên kết trong cái này là các em đã có một cái bảng dữ liệu nói đến vấn đề nhà xuất bản rồi, mà cái mã này nó chưa có ở trên cái bảng một, cho nên thằng này các em dùng data diagram rồi thì đúng không, thằng nào làm cái chỗ này có nghĩa là chỗ này là mình phải chọn ở cái bảng tra trước. Chính xác. Như vậy là trong trường hợp này thì cho nên bây giờ đi xuất nó không chạy. Bây giờ trong trường hợp này vì cô đã lấy bừa cái bảng đấy, chết rồi, giải rồi. Em không phải giải rồi. Đây nha. Như vậy là cái mã sách này là chúng ta sẽ tự động này, cái mã nhà xuất bản này lúc đấy chúng ta phải lấy từ một cái nhà xuất bản ra. Đúng không? Rồi. Chạy và tôi lấy lại cái mã nhà xuất bản không được. Rồi. Có hiểu. Thì cô hiểu cái đó rồi. Mã nhà xuất bản, mã tác giả là giống nhau đi. Thế sau đó là mới thêm các thành phần khác. Rồi. Thôi, thằng này thông minh đấy cũng được. Đây 007 mã nhà xuất bản GD01. GD01. Đúng không? Mã tác giả LC01. Ở đây là nhà sách. Mã nhà xuất bản đây nó phải như thế này. Đây là LC01. Đấy, bây giờ mới có cái gì vào đây. Chưa, nhỡ nó không chạy thì chết. Đấy, bởi vì là nó có kết nối rồi, cho nên là cái chỗ này là nguy hiểm lắm. Cho nên hôm trước cô bảo em là tôi mới học thì cứ đơn giản là cập nhật vào từng bảng một thôi, đúng không? Bên cô rồi bây giờ sửa thế nào? Bây giờ thiết kế lại cho mình chết. Em có xóa từ vào em vẫn xóa cái nối này được ạ. Xóa cái diagram đi. Rồi bây giờ phải vào cái kiểu đó này. Đâu cơ sở kiểu đâu? Chưa? Có nhất thiết phải cái này không nhỉ? Nó vẫn bị cái lỗ đó à? Bởi vì trong này nó có chi cơ rồi. Ai chả, nó bảo đừng có giảm cái này ra. Chi cơ là đâu nhỉ? Phim viết bỏ hết nhé. Phan sự bỏ hết nhé. Chi cơ bỏ nhé. Không biết nó là gì. Xóa hết. Bởi vì cái này nó chỉ trong cái bảng này thôi mà, trong cái cơ sở dữ liệu này thôi mà. Em chưa? Xanh còn mỗi. Đây này, update quản lý sách đây này. Chắc là thằng này này. Xóa luôn.
Quan điểm đến chỗ này thì mình có thể đặt mã set để to tôi cho chắc là cái này cái này là khổ kìa. phải có nỗi thì phải phải có cái tôi Là khổ tạo lại cái cơ sở những các văn bản tên là sách đúng không, kết nối lại ta có cái một nha. Cái này thì các cô ý đi chị SQL đặt tên luôn, đây là tên là sách đúng không? Mã gì nhỉ? Nhà xuất bản. Có lúc đúng cái này không? Rồi. Mã của tác giả tên người ngày năm xuất bản. Đấy. Số lượng đơn giá biểu định nào có đáp cô không? Nó không có trong SQL có tử vi thôi, được chưa? Và chúng ta ghi lại với lại tên là sách. Ok, đi thằng này đi. Đi luôn. Chạy đâu? Không biết là có chỗ nào sai tên không nhỉ? Sau khi có một số sửa sai thì review lại xem có lỗi gì không. Đấy, chuẩn luôn, không liên quan đến hình thức mà tạo nó nhanh, xong chưa? Thế là xong. Rồi, bây giờ nút thêm nút thêm rồi, bây giờ chúng ta nút sửa, nút xóa. Bây giờ chúng ta có sách, bây giờ nút thêm thành cứ đưa về luôn như cá cờ này. Nào bây giờ thêm thì chúng ta làm cái kiểu truyền thống, tức là chúng ta xác định sửa lúc nào, xóa lúc nào, đúng không? Thế thì chúng ta sẽ có một cái biến vị trí, đúng không? Sau đó chúng ta sử dụng cái gì nhỉ? Sự kiện đi cell click. Thế là chúng ta sẽ xác định
Đây là mã sách đúng không? Tên sách đấy. Tên sách thì ở cell 1 đúng không? Gì nữa nhỉ? Mã sách, tên sách. Mã nhà xuất bản. Ở cell mấy? Cell 2 đúng không? Mã tác giả ở cell 3. Số lượng ở cell mấy? Số lượng ở tức là cell mấy nhỉ? 0, 1, 2, 3, 4, 5. Đây là 5 đúng không? Hết sang cái này là gì? Cell 4 đúng không? Còn cái đơn giá và bây giờ chúng ta xử lý cái sự kiện sửa ra sửa thì chúng ta làm với khung hình có khác này có vết mà bây giờ đây muốn là gì? Thử xem sửa chạy sửa wow lên này không 6 trên rồi đây 6 đúng không? Ok, được chưa? Cái phần tên hình như sai rồi nhưng mà tên sách thì phải cái insert into của chúng ta là sai câu lệch như vậy là lỗi ở trong lớp mớt. Bên này nó là tên là gì nhỉ? Tên sách đây đi from đây này tên sách ok chưa? Thế là sửa xong rồi. Còn xóa cái gì không? Xóa họ cũng là xóa thôi.
Giống như thế. Được chưa? Sáu này nhé. Sáu được không? Được chưa? Đấy, hết. Nào, thế còn tìm kiếm thì có gì nữa không? Bây giờ tôi muốn tìm kiếm chẳng hạn, thế thì con này tự do lên tìm kiếm nhé. Bây giờ chúng ta định có cái tiêu chí tìm kiếm không, gọi cái hàng lúc đấy có tìm ra không? Như vậy bao nhiêu tiêu chí tìm kiếm thì các em phải xây dựng từng cái hàng. Cho nên là cô thấy ở trong các cái khóa trước là các anh chị làm này hỏi là tìm kiếm cho mấy tiêu chí, đã biết được mã rồi thì còn gì là tìm kiếm, đúng không? Không nên tìm kiếm theo mã mà tìm kiếm đơn chúng ta sử dụng hàm tìm kiếm có thể là tìm kiếm chính xác, còn có thể tìm kiếm tương đối bằng cái từ khóa like, đúng không? Like cái nọ trong Excel có từ khóa like không? Đấy, cái gì đó like cái gì đấy, đúng không? Đấy, thế thì lúc đấy chúng ta tự do vấn đề tìm kiếm. Thế là ngày hôm nay cô Đinh từ thấy việc là có ai thắc mắc gì không? Đây chỉ được một bài hay còn là trong cơ sở với nhau thì tặng con này lên luôn. Thế thì khi một bảng Nam Computer bạn Linh nhỉ? Bạn đang có ý kiến là về vấn đề ở trong SQL nó còn vấn đề liên kết như lúc nãy. Thế thì một cách xử lý đơn giản là trong SQL khi các em thiết kế SQL các em có thể không sử dụng cái liên kết, không tạo diagram, mà các em khi mà các em liên kết thì các em phải code, tức là em nhập cái điều vào bảng A, bảng 1 trước, sau đó bảng nhiều thì em sẽ lấy cái trường liên kết em đưa vào cái combo book để em chọn, hoặc list book để em chọn. Thế thì dữ liệu lúc đấy nó sẽ đảm bảo liên kết, nó vẫn đảm bảo quan hệ một điều. Còn nếu không, đấy khổ lắm. Nếu không thì các em phải sử dụng các cái câu lệnh ở trong SQL để các em insert những câu lệnh đó. Thế câu khó phải học, nếu mà dễ thì có phải mất tiền đến đây không? Còn nếu mà dễ thì em không phải thi đại học, đúng không? Không phải đánh nhau như thế nào cả. Cho nên khó em phải học. Mà học thì trên lớp, học trên mạng, em cứ lên trên mạng em search. Bác Google bác bảo hết, có gì cần đấy là Cô không quan tâm nào mình mối quan hệ. Cô có quan tâm nhưng mà em thiết kế nó đảm bảo như thế không? Ví dụ như là cái trường bên một em không có dữ liệu mà trường bên nhiều em có dữ liệu ở bên đấy thì nó về em chép cho cô. Em không vào gồm mà em không phải các bạn thấy nó không tặng quá. Có em tặng là một trong khi em tập trung như này. Em tặng cái này